Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kể chuyện đêm khuya trên kênh Gina kể chuyện. Đêm nay, hãy cùng mình bước vào một câu chuyện ngôn tình đẫm nước mắt, nơi tình yêu ngọt ngào hóa thành những nhát dao sắc lạnh. Một cô gái đã dành cả thanh xuân để yêu một người, nhưng chỉ nhận lại một cái tên gọi nhầm và trái tim tan vỡ. Liệu cô ấy có thể bước qua cơn gió lạnh của sự phản bội để tìm lại ánh sáng của chính mình? Bước qua gió lạnh, một hành trình đầy đau thương nhưng cũng rực rỡ hy vọng đang chờ các bạn khám phá. Hãy chuẩn bị một chiếc khăn giấy, bật đèn ngủ và cùng mình đắm chìm vào câu chuyện này nhé. Chương 1, lời gọi nhầm tên. Tôi đứng lặng trong góc phòng tiệc, ánh đèn vàng mờ ảo chiếu lên những gương mặt quen thuộc. Tiếng cười nói rộn ràng, những câu chuyện cũ được lật dở lại như những trang sách phủ bụi. Nhưng giữa không khí náo nhiệt ấy, lòng tôi lại lạnh giá, như thể có một cơn gió vô hình thổi qua, cuốn đi chút ấm áp cuối cùng. Kỳ Dương ngồi đối diện tôi, đôi đũa trong tay anh khựng lại giữa không trung. Anh vừa gắp một miếng nấm đặt vào chén tôi, nụ cười dịu dàng quen thuộc nở trên môi. Hàm Ấu, nấm em gọi đấy, anh nói, giọng nhẹ nhàng như gió thoảng. Nhưng ngay khoảnh khắc đó, không khí như bị rút cạn. Tôi cảm nhận được ánh mắt của mọi người trên bàn tiệc đổ dồn về phía mình, sắc nhọn như những mũi kim. Hàm Ấu không phải tên tôi là Lộc Lộ. Hàm Ấu là tên cô ấy, bạn gái cũ của Kỳ Dương, người đang ngồi bên trái tôi, đôi mắt mở to đầy ngạc nhiên. Tôi cúi đầu, chậm rãi nhai miếng nấm trong miệng, cố gắng để không ai nhận ra trái tim tôi đang run rẩy. Miếng nấm nhạt nhẽo, như chính cảm giác trong lòng tôi lúc này. Tôi không dám ngẩng lên, không dám đối diện với ánh mắt của Kỳ Dương hay Hàm Ấu. Tôi chỉ biết siết chặt đôi đũa trong tay, móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay, nhưng cơn đau ấy chẳng thể lấn át được cảm giác tê dại trong lòng. Trần Hàm Ấu ngẩng đầu, ánh mắt cô ấy chạm vào Kỳ Dương trong một khoảnh khắc ngắn ngủi. Tôi không nhìn thấy, nhưng tôi cảm nhận được. Đó là thứ ánh sáng lấp lánh của những cảm xúc mà tôi không thể hiểu, không thể chạm tới. Kỳ Dương là người đầu tiên rời mắt, ánh nhìn của anh vội vã lảng sang chỗ khác, như thể đang chạy trốn. Không khí trên bàn tiệc bỗng chốc ngưng động, sự náo nhiệt ban đầu như bị ai đó nhấn nút tạm dừng. Không ai nói gì, chỉ có tiếng bát đĩa va chạm khe khẽ. Tôi cảm thấy ngột ngạt, như thể cả căn phòng đang ép chặt lấy lồng ngực mình. May mắn thay, Lâm Lãng, người bạn thân của Kỳ Dương, phá tan sự im lặng. Này, sao còn chưa uống? Cạn ly đi, đừng để tôi vượt mặt chứ. Anh ta cười lớn, giọng nói vang lên như một chiếc phao cứu sinh giữa dòng nước lạnh. Những người khác lập tức hưởng ứng, như thể họ cũng đang tìm cách thoát khỏi bầu không khí ngượng ngùng này. Ai vượt mặt anh chứ? Tôi uống đến ly thứ 3 rồi đây. Ly của anh còn đầy thế kia mà dám lên giọng à? Tiếng cười nói lại vang lên, nhưng tôi biết tất cả chỉ là lớp vỏ bọc mong manh. Kỳ Dương đặt miếng nấm vào chén mình, cố ý tránh ánh mắt của Hàm Ấu. Anh múc cho tôi một chén canh, giọng cố tỏ ra tự nhiên, uống đi cho ấm, hôm nay em mặc mỏng quá. Tôi nhận lấy chén canh, nhưng không nói gì. Lời nói của anh, dù dịu dàng đến đâu, cũng không thể xoa dịu được cảm giác bất an đang lớn dần trong lòng tôi. Tôi biết anh đang cố gắng xoa dịu tôi, nhưng chính sự cố gắng ấy lại càng khiến tôi đau lòng hơn. Ra khỏi quán ăn, Kỳ Dương đột nhiên giữ tôi lại. Anh đi vệ sinh một lát, em ra ngoài chờ anh nhé. Không đợi tôi trả lời, anh vội vã bước về phía hành lang. Tôi nhìn theo bóng lưng anh, một linh cảm chẳng lành trỗi dậy. Sau một thoáng do dự, tôi quyết định bước theo. Cuối hành lang, dưới ánh đèn mờ mờ, tôi thấy Trần Hàm Ấu đứng đó. Cô ấy mặc một chiếc áo gió kaki, đôi giày cao gót đế đỏ nổi bật, vẻ đẹp lộng lẫy như một bức tranh không tì vết. Kỳ Dương đứng đối diện cô, gương mặt thoáng chút khó chịu. Khoảng cách giữa tôi và họ quá xa, tôi không thể nghe rõ họ nói gì, nhưng tôi thấy Hàm Ấu đột nhiên nhào vào lòng anh, ôm chặt lấy anh. Đôi tay Kỳ Dương cứng đờ phía sau lưng cô, ngón tay anh duỗi ra rồi nắm lại, như đang đấu tranh nội tâm. Cuối cùng, anh nhẹ nhàng đẩy cô ra, nói vài câu gì đó rồi quay người rời đi. Phía sau, giọng Hàm Ấu vang lên, run rẩy nhưng đủ lớn để tôi nghe thấy. Kỳ Dương, anh không yêu cô ta, ánh mắt anh không thể lừa dối em. Anh chưa bao giờ quên em, đúng không? Kỳ Dương khựng lại, nhưng anh không quay đầu. Anh tiếp tục bước đi, để lại Hàm Ấu đứng đó, ánh mắt đỏ hoe, đầy tuyệt vọng. Đêm đó, khi trở về nhà, cả tôi và Kỳ Dương đều không nhắc đến chuyện đã xảy ra. Tôi không dám hỏi anh liệu lời Hàm Ấu nói có đúng không. Có lẽ, sâu thẳm trong lòng, tôi đã biết câu trả lời, nhưng tôi sợ phải nghe chính miệng anh thừa nhận. Anh hôn lên trán tôi như thường lệ, ôm tôi từ phía sau và thì thầm, ngủ đi. Nhưng tôi biết, cả hai chúng tôi đều không thể chợp mắt. Chỉ vì một lần gọi nhầm tên, cả thế giới giữa chúng tôi như đã rạn nứt. Tôi nằm trong bóng tối, mở to mắt, cảm giác đôi mắt khô khốc, đau nhức. Tôi muốn khóc, nhưng không thể rơi nổi một giọt nước mắt. Khoảng cách giữa tôi và Kỳ Dương, dù gần gũi đến thế, lại như cách nhau cả một đại dương. Ngày hôm sau, tại công ty, không khí vẫn còn ám mùi của buổi tiệc hôm qua. Tôi bước vào phòng trà nước, vô tình nghe được cuộc trò chuyện của mấy cô gái ở quầy lễ tân. Sáng nay có một cô gái đến tìm Kỳ tổng, đẹp lắm, gọi thẳng tên anh ấy luôn. Cô bé lễ tân thì thầm, giọng đầy tò mò. Chị nói xem, cô ta là ai? Cô gái kia hạ giọng, hình như tên là Trần Hàm Ấu, nghe nói là bạn gái cũ của Kỳ tổng. Có lần chị nghe Lâm tổng nhắc đến chuyện cô ấy sắp về nước. Cô bé lễ tân sốt sắng,
Vậy Kỳ tổng nói gì? Nếu anh ấy còn dây dưa với cô ta, chị Lộc Lộ sẽ thế nào? Chị không biết, chị không dám nghe thêm, vội đi mất. Tôi đứng dựa vào bức tường lạnh lẽo, ly cà phê trong tay đã nguội từ lúc nào. Khi trở về bàn làm việc, tôi không thể tập trung. Những dòng chữ trên giấy nhòe đi, cuối cùng hóa thành 3 chữ Trần Hàm Ấu in sâu trong tâm trí tôi. Bàn tay tôi run rẩy, cây bút rơi xuống bàn. Trần Hàm Ấu đã trở lại, và tôi biết cô ấy không chỉ quay về để gặp Kỳ Dương. Cô ấy muốn lấy lại tất cả những gì từng thuộc về mình, bao gồm cả anh. Tôi sợ hãi, sợ rằng giống như 7 năm trước, cô ấy sẽ dễ dàng cướp Kỳ Dương khỏi tôi một lần nữa. Nhưng lần này, tôi không còn là cô bé ngây thơ năm ấy. Tôi đã dành cả thanh xuân để yêu anh, và tôi không muốn mất đi anh thêm một lần nữa. Nhưng sâu trong lòng, một giọng nói nhỏ bé vang lên, thì thầm rằng có lẽ tôi đã mất anh từ rất lâu rồi. Chương 2, ký ức thanh xuân. Những ngày sau buổi tiệc, lòng tôi như bị phủ một lớp sương mù, mờ mịt và lạnh lẽo. Mỗi lần nhìn vào đôi mắt Kỳ Dương, tôi lại nhớ đến khoảnh khắc anh gọi nhầm tên tôi thành Trần Hàm Ấu. Cái tên ấy như một mũi dao sắc nhọn cứa sâu vào tim tôi, khiến tôi không thể ngừng nghĩ về quá khứ, những năm tháng thanh xuân rực rỡ mà tôi từng tin rằng chúng tôi sẽ mãi thuộc về nhau. Tôi và Kỳ Dương lớn lên cùng nhau như hai mảnh ghép của một bức tranh. Nhà chúng tôi ở đối diện nhau, cách nhau chỉ một con ngõ nhỏ. Từ khi còn bé, tôi đã quen thuộc với từng góc sân nhà anh, mùi bột giặt phơi dưới nắng trên áo anh, và cả nụ cười rạng rỡ của mẹ Kỳ mỗi khi bà kéo tôi vào nhà, nhét vào tay tôi những chiếc bánh quy thơm lừng. Lộc Lộ, sau này làm con dâu gì nhé, được không? Bà thường trêu, ánh mắt lấp lánh niềm vui. Tôi chỉ biết cúi đầu, má đỏ bừng, tim đập thình thịch mà không dám đáp. Kỳ Dương lúc ấy, với khuôn mặt non nớt và nụ cười tinh nghịch, sẽ nhếch môi đáp lại, dạ, con đồng ý. Con thích Lộc Lộ nhất. Lời nói của cậu thiếu niên ấy, ngây ngô nhưng chân thành, đã gieo vào lòng tôi một hạt giống hy vọng. Tôi tin rằng, dù thế giới có đổi thay, Kỳ Dương và tôi sẽ mãi là một phần của nhau. Những năm tháng ấy, chúng tôi cùng nhau đi qua mẫu giáo, tiểu học, rồi trung học. Anh luôn là người dẫn đầu, thông minh, tự tin và luôn bảo vệ tôi. Có lần, khi chạy 800m ở trường, tôi ngã đau đến trẹo chân. Kỳ Dương không nói không rằng, cõng tôi trên lưng, bước đi dưới ánh hoàng hôn vàng rực. Ngốc muốn chết, anh vừa đi vừa cầu nhau, sao có người chạy mà cũng ngã được thế này. Tôi bĩu môi, áp mặt vào lưng anh, ngửi mùi áo sạch sẽ hòa lẫn với ánh nắng. Ai cần anh lo chứ? Tôi cãi, nhưng trong lòng lại ấm áp lạ thường. Anh nghiêng đầu, nụ cười lấp lánh, không cần anh lo. Vậy xuống tự đi đi. Thấy tôi im lặng, anh bật cười, xốc tôi lên cao hơn. Em cứ thế này, sau này ai mà thích được. Chắc chỉ có anh chịu thiệt, cưới em về thôi. Lời nói đùa ấy, dưới ánh hoàng hôn, như khắc sâu vào trái tim tôi. Tôi đã nghĩ, có lẽ cả đời này, tôi sẽ chỉ yêu một mình Kỳ Dương. Nhưng rồi, năm tôi 19 tuổi, Trần Hàm Ấu xuất hiện. Cô ấy bước vào cuộc đời chúng tôi như một cơn gió lạ, mang theo vẻ đẹp rực rỡ và sự tự tin khó cưỡng. Hàm Ấu học cùng trường đại học với chúng tôi, là phó chủ tịch hội sinh viên, người hùng biện xuất sắc nhất và luôn đứng đầu trong mọi cuộc thi. Cô ấy và Kỳ Dương, như hai ngôi sao sáng nhất, tự nhiên bị hút về phía nhau. Họ cùng đứng trên sân khấu, cùng giành giải thưởng quốc gia và cùng trở thành tâm điểm của mọi ánh nhìn. Tôi vẫn ở bên Kỳ Dương, như cái bóng quen thuộc của anh. Nhưng dần dần, tôi nhận ra, những câu chuyện của anh không còn xoay quanh tôi nữa. Thay vào đó, cái tên Trần Hàm Ấu xuất hiện ngày càng nhiều. Lộc Lộ, em thấy Hàm Ấu giỏi thật đấy. Lần trước tranh biện, cô ấy suýt làm anh bối rối luôn. Anh nói, ánh mắt lấp lánh một cảm xúc mà tôi chưa từng thấy. Lộc Lộ, em nghĩ con gái nói quán ăn nào đó ngon là có ý gì? Có phải muốn mình đi cùng không? Anh hỏi, giọng đầy hào hứng. Rồi một ngày, anh ngồi cạnh tôi, lúng túng gãi đầu. Lộc Lộ, em giúp anh chọn quà sinh nhật đi. Con gái thích gì nhỉ? Anh thấy mấy màu son chẳng khác nhau là mấy, chọn kiểu gì đây? Tôi cố nặn ra một nụ cười, nhưng trái tim như bị bóp nghẹt. Anh định tặng ai vậy? Kỳ Dương cúi đầu, gò má thoáng hồng. Còn ai nữa chứ? Trần Hàm Ấu. Anh ngẩng lên, đôi mắt sáng rực. Có khi em sắp có chị dâu rồi, vui không? Tôi nhìn vào đôi mắt ấy, nhưng chỉ thấy gương mặt mình phản chiếu trong đó, tái nhợt và mờ nhạt. Một lúc lâu sau, tôi mới thì thầm, vui. Nhưng tôi không vui. Tôi đau đến mức muốn hét lên, nhưng chỉ có thể im lặng, để nỗi đau ấy gặm nhấm từng chút một. Kỳ Dương và Trần Hàm Ấu bắt đầu hẹn hò. Họ như một cặp đôi hoàn hảo, luôn xuất hiện cùng nhau, rực rỡ và nổi bật. Ai cũng nói họ sinh ra là để dành cho nhau. Còn tôi, từ người bạn thân nhất của Kỳ Dương, trở thành kẻ thừa trong câu chuyện của anh. 3 năm đó là khoảng thời gian tôi và Kỳ Dương xa cách nhất. Tôi cố tránh mặt anh, phần vì không muốn bị hiểu lầm, phần vì Hàm Ấu không thích anh liên lạc với tôi. Mỗi lần cô ấy thấy Kỳ Dương nhắn tin cho tôi, họ lại cãi nhau ầm ĩ. Cuối cùng, anh chọn xóa số tôi khỏi danh bạ để giữ hòa khí với cô ấy. Tôi vẫn nhớ Tết năm ấy, khi về quê một mình trên chuyến tàu lạnh lẽo. Kỳ Dương lúc đó đang đi du lịch nước ngoài với Hàm Ấu. Khi bước vào nhà, mẹ Kỳ nhìn tôi, ngạc nhiên hỏi, Lộc Lộ,
sao con về một mình? Kỷ Dương đâu? Tôi cúi đầu, cố giấu đi đôi mắt cay xè. Gì, anh ấy đi du lịch với bạn gái rồi. Mẹ Kỷ sững sờ, rồi bà xoa đầu tôi, thở dài đầy xót xa. Con bé ngốc, sao không nói gì với dì? Tôi không đáp, chỉ mỉm cười yếu ớt. Nhưng khoảnh khắc ấy, tôi biết mình đã mất Kỷ Dương. Họ ở bên nhau 3 năm, ngọt ngào có, cãi vã cũng nhiều. Cả hai đều mạnh mẽ, kiêu ngạo, nên những va chạm là không thể tránh khỏi. Hàm Ấu kiểm soát Kỷ Dương quá chặt, còn anh thì dần cảm thấy ngột ngạt. Mỗi lần cãi nhau, anh lại tìm đến tôi, uống say và than thở, Lộc Lộ, em xem cô ấy nghĩ gì chứ? Quản anh còn hơn mẹ anh. Tôi chỉ lắng nghe, không nói gì, vì tôi biết dù có nói gì, anh cũng sẽ quay về bên cô ấy. Rồi một ngày, mâu thuẫn giữa họ bùng nổ. Hàm Ấu muốn đi du học và yêu cầu Kỷ Dương đi cùng. Nhưng anh, lúc đó đang cùng bạn bè khởi nghiệp, quyết định ở lại. Họ cãi nhau không ngừng, và cuối cùng, Hàm Ấu đưa ra tối hậu thư, Kỷ Dương, anh có đi với em không? Nếu không, chúng ta chia tay. Kỷ Dương, trong cơn nóng giận, gằn giọng, chia thì chia. Hàm Ấu sững sờ, rồi cô bỏ đi. Ngày hôm sau, cô bay sang nước ngoài, không một lần nhìn lại. Kỷ Dương suy sụp, uống rượu đến say mềm, tìm tôi và những người bạn cũ để trút bầu tâm sự. Nhưng tôi biết, trái tim anh vẫn hướng về cô ấy. 3 năm sau, vào ngày sinh nhật Kỷ Dương, tôi uống quá nhiều. Dưới ánh đèn mờ ảo, nhìn anh đẹp như một giấc mơ, tôi không kìm được lòng mình. Tôi rướn người, hôn anh. Kỷ Dương không đẩy tôi ra. Anh nhìn tôi, đôi mắt lấp lánh ánh đèn, rồi cúi xuống hôn tôi sâu hơn. Sáng hôm sau, khi tỉnh dậy, tôi hoảng hốt, nhưng anh ôm tôi từ phía sau, giọng mơ hồ, Lộc Lộ, chúng ta ở bên nhau nhé. Tôi ngừng thở, hỏi nhỏ, anh có thích em không? Anh không trả lời, chỉ ôm tôi chặt hơn. Khoảnh khắc ấy, tôi đã nghĩ, chỉ cần ở bên anh, chỉ cần anh chọn tôi sẽ chấp nhận tất cả. Nhưng giờ đây, khi trở lại hiện tại, tôi ngồi trong căn phòng tối, ánh mắt vô hồn nhìn ra cửa sổ. Đêm hôm ấy, sau buổi tiệc, Kỷ Dương vẫn ôm tôi như thường lệ, nhưng tôi cảm nhận được nhịp tim anh không còn bình yên. Tôi lén cầm điện thoại của anh, vô tình mở khóa và thấy màn hình sáng lên. Đó là một bức ảnh cũ, chụp anh và Trần Hàm Ấu ở Phú Kẹt. Anh mặc quần bơi, ôm eo cô ấy, nụ cười rạng rỡ. Hàm Ấu cầm súng nước, đôi mắt cong cong, tràn ngập niềm vui. Tôi vuốt màn hình, từng bức ảnh hiện lên, tất cả đều là họ. Những bức ảnh mà tôi tưởng anh đã xóa từ lâu. Hóa ra, anh chỉ lưu chúng trên đám mây, nơi tôi không thể chạm tới, nhưng anh lại thường xuyên mở ra xem. Lòng tôi như bị khoét một lỗ sâu hoắm. Gió đêm thổi qua, lạnh đến thấu xương. Tôi nhìn Kỷ Dương đang ngủ say bên cạnh, gương mặt anh bình yên, nhưng trái tim tôi lại rối bời. Hóa ra, Trần Hàm Ấu nói đúng, anh chưa từng buông bỏ cô ấy. Anh nhìn tôi, nhưng trong lòng lại gọi tên cô. Tôi đặt điện thoại xuống, nằm trong bóng tối, cảm giác như mình đang lạc giữa đại dương mênh mông. Kỷ Dương, người tôi yêu cả thanh xuân, hóa ra chưa bao giờ thực sự thuộc về tôi. Chương 3, đối diện với sự thật. Những ngày sau khi nhìn thấy những bức ảnh cũ của Kỷ Dương và Trần Hàm Ấu trên điện thoại anh, lòng tôi như bị mắc kẹt trong một cơn bão không tên. Mỗi nụ cười của anh, mỗi cái chạm tay dịu dàng, giờ đây đều trở thành những lưỡi dao sắc lẹm, cắt vào trái tim tôi từng nhát một. Tôi cố gắng tự nhủ rằng đó chỉ là quá khứ, rằng Kỷ Dương đã chọn tôi, nhưng sâu thẳm trong lòng, tôi biết sự thật không đơn giản như vậy. Và rồi, ngày mà tôi sợ hãi nhất cuối cùng cũng đến. Buổi tối hôm ấy, căn hộ của chúng tôi đầy ắp tiếng cười nói. Một vài người bạn học cũ, những người cùng Kỷ Dương khởi nghiệp, đang tụ họp để bàn về dự án mới. Không khí ấm áp, thân thuộc, như trở về những ngày tháng đại học vô tư lự. Tôi bận rộn chuẩn bị bữa tối, cố gắng giữ cho mình vẻ ngoài bình thản, nhưng ánh mắt tôi không ngừng lướt qua Kỷ Dương. Anh ngồi đó, cười đùa cùng mọi người, nhưng tôi nhận ra ánh mắt anh đôi lúc lạc lõng, như đang tìm kiếm điều gì đó ngoài tầm với. Chuông cửa đột ngột vang lên, cắt ngang dòng suy nghĩ của tôi. Kỷ Dương đứng dậy, mở cửa, và rồi tôi nghe thấy giọng nói ấy, giọng nói mà tôi không bao giờ muốn nghe lại. Trần Hàm Ấu đứng ngay trước cửa, đeo kính râm, mái tóc dài buông xõa, toát lên vẻ kiêu kỳ khó cưỡng. Đôi giày cao gót đỏ rực của cô ấy như một lời tuyên chiến, sắc nét và không khoan nhượng. Mọi người trong phòng bỗng im lặng, ánh mắt đồng loạt hướng về tôi. Tôi siết chặt tay, móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay, nhưng tôi cố giữ nụ cười trên môi, không muốn để ai thấy sự hoang mang trong lòng mình. Kỷ Dương cau mày, giọng anh lạnh lùng, sao em lại đến đây? Trần Hàm Ấu tháo kính râm, ánh mắt sắc bén quét qua căn phòng trước khi dừng lại ở Kỷ Dương. Sao anh không trả lời điện thoại của em? Cô ấy chất vấn, giọng đầy thách thức. Chúng ta đã chia tay, nhưng anh nghĩ có thể dễ dàng cắt đứt mọi thứ như thế sao? Kỷ Dương bước tới, giọng anh trầm xuống, Hàm Ấu, anh đã nói rõ ràng rồi. Anh đã có bạn gái, em đừng làm mọi chuyện phức tạp thêm. Cô ấy cười khẩy, ánh mắt lướt qua tôi như thể tôi chỉ là một bóng hình mờ nhạt. Bạn gái? Kỷ Dương, anh có thể lừa người khác, nhưng anh không lừa được chính mình. Anh gọi tên em khi nhìn cô ta, anh nghĩ em không biết sao? Anh chưa từng quên em, đúng không?
Lời nói của cô ấy như một viên đá ném vào mặt hồ tĩnh lặng, làm dậy lên những con sóng dữ dội trong lòng tôi. Tôi đứng dậy, cố giữ giọng mình bình tĩnh. Cô Trần, Kỳ Dương và tôi đang ở bên nhau. Cô đến đây thế này, không thấy mình đang làm phiền người khác sao? Trần Hàm Ấu quay sang tôi, khóe môi cong lên một nụ cười châm biếm. Lộc Lộ, phải không? Tôi nhớ cô luôn ở đó, lặng lẽ theo sau Kỳ Dương, đúng là đáng thương. Cô ấy bước tới gần tôi, giọng hạ thấp nhưng sắc như dao. Tôi đã rời đi nhiều năm, vậy mà cô vẫn chỉ là cái bóng của anh ấy. Cô có biết Kỳ Dương từng nói gì về cô không? Anh ấy bảo cô phiền phức, lúc nào cũng bám theo, vứt mãi không thoát. Những lời ấy như một nhát dao đâm thẳng vào tim tôi. Tôi đứng lặng, cảm giác như cả thế giới xung quanh vỡ vụn. Tôi muốn phản bác, muốn hét lên rằng cô ấy đang nói dối, nhưng sâu trong lòng, tôi biết có một phần sự thật trong lời cô ấy nói. Kỳ Dương từng xem tôi là gánh nặng, từng cảm thấy mệt mỏi vì sự hiện diện của tôi. Và giờ đây, sự thật ấy được phơi bày trước mặt mọi người. Kỳ Dương đột nhiên nổi giận, nắm chặt cổ tay Hàm Ấu. Đủ rồi, em muốn gì đây? Cô ấy không hề nao núng, ánh mắt đầy quyến luyến nhìn anh. Kỳ Dương, em hối hận. Những năm qua, em không thể quên anh. Chúng ta bắt đầu lại, được không? Giọng cô ấy mềm mại, gần như van xin, nhưng tôi thấy trong đó sự kiêu ngạo không thể che giấu. Không khí trong phòng trở nên ngột ngạt. Lâm Lãng, người luôn thẳng thắn, đứng bật dậy, chỉ thẳng vào Hàm Ấu. Cô không biết xấu hổ sao? Chính cô là người bỏ đi, giờ Kỳ Dương và Lộc Lộ đang hạnh phúc, cô lại quay về phá hoại. Cô nghĩ mình là ai chứ? Hàm Ấu lạnh lùng nhìn Lâm Lãng. Họ chưa kết hôn. Và Kỳ Dương không yêu cô ta. Anh ấy yêu tôi. Anh ấy luôn yêu tôi. Tôi nhìn Kỳ Dương, chờ đợi anh lên tiếng, chờ đợi anh phủ nhận. Nhưng anh chỉ im lặng, ánh mắt anh nhìn tôi đầy áy náy, không có một tia yêu thương nào. Chỉ một cái nhìn, tôi đã hiểu. Anh không cần nói, nhưng tôi biết anh đã chọn ai. Tôi nhẹ nhàng hỏi, giọng run rẩy nhưng kiên quyết, Kỳ Dương, anh chọn cô ấy, đúng không? Anh im lặng hồi lâu, cuối cùng mở miệng, giọng khàn khàn, Lộc Lộ, anh xin lỗi. Anh đã cố gắng, nhưng anh không thể. Lời nói ấy như một nhát chém cuối cùng, cắt đứt sợi dây mong manh còn lại giữa chúng tôi. Tôi đứng thẳng, nước mắt trực trào nhưng tôi cố kìm lại. Tôi không muốn khóc trước mặt anh, trước mặt cô ấy. Tôi muốn giữ lại chút kiêu hãnh cuối cùng của mình. Trần Hàm Ấu nhìn tôi, nụ cười chiến thắng xen lẫn sự khinh miệt. Cô ấy đã thắng, như cách cô ấy từng thắng tôi 7 năm trước. Một người bạn học cũ không kìm được, đứng dậy chỉ vào Kỳ Dương. Kỳ Dương, anh thật tệ bạc. Lộc Lộ đã ở bên anh bao năm, anh không thể làm thế với cô ấy. Nhưng tôi không cần ai bênh vực. Tôi đã thấy đủ, nghe đủ. Tôi quay vào phòng, kéo chiếc vali đã chuẩn bị từ lâu ra khỏi góc tủ. Những ngày qua, mỗi đêm tôi đều lặng lẽ xếp đồ, như thể tôi đã biết ngày này sẽ đến. Mỗi món đồ tôi bỏ vào vali là một mảnh ký ức tôi để lại, là một phần trái tim tôi cất bỏ. Kỳ Dương đứng đó, miệng anh hé mở như muốn nói gì, nhưng cuối cùng không thốt ra được lời nào. Tôi mỉm cười với những người bạn cũ, giọng nhẹ nhàng, tôi đi đây. Cảm ơn mọi người. Tôi bước ra khỏi căn hộ, tiếng cửa khép lại sau lưng nhẹ như một hơi thở. Tôi không khóc, không phải vì tôi mạnh mẽ, mà vì tôi đã khóc quá nhiều trong lòng. Nỗi đau không bùng nổ như một mũi tên xuyên tim, mà âm ỉ, dai dẳng như một cái gai nhỏ găm sâu vào ngực, khiến tôi khắc khoải trong từng giấc mơ. Những ngày sau đó, tôi cố gắng tập trung vào công việc, nhưng mọi thứ dường như vô nghĩa. Công ty Thần Dương, nơi tôi và Kỳ Dương cùng xây dựng, giờ đây trở thành một nơi xa lạ. Tôi nghe được những lời xì xầm từ đồng nghiệp, những ánh mắt tò mò khi tôi đi ngang qua. Họ đều biết Kỳ Dương đã chọn Trần Hàm Ấu, và tôi chỉ là kẻ thua cuộc. Một buổi chiều, khi thang máy mở ra, tôi bất ngờ đối diện với Kỳ Dương. Anh đứng đó, một mình, ánh mắt lúng túng. Tôi chần chừ, nhưng rồi vẫn bước vào. Tôi không muốn trốn tránh. Anh là người bỏ tôi, không phải tôi bỏ anh. Thang máy lặng lẽ di chuyển, không khí nặng nề bao trùm. Trước khi tôi bước ra, Kỳ Dương đột nhiên lên tiếng, giọng khẽ như thì thầm, Lộc Lộ, không phải anh chặn em. Hàm Ấu lấy điện thoại anh lúc anh ngủ. Tôi khựng lại, một cơn đau nhói lên trong lòng. Căn hộ ấy từng là nhà của tôi, từng là nơi tôi tỉ mỉ chọn từng món đồ, từ bộ Raptor tầm đắt tiền đến lọ tinh dầu mùi biển xanh mà anh thích. Giờ đây, một người phụ nữ khác đã bước vào, và tôi chỉ còn là người ngoài cuộc. Tôi quay lại, nhìn thẳng vào mắt anh, lần đầu tiên sau bao năm, tôi không còn thấy cậu thiếu niên rực rỡ trong ký ức nữa. Trước mặt tôi chỉ là một người xa lạ. Kỳ Dương, tôi nói, giọng lạnh lùng nhưng kiên định, từng yêu anh là điều khiến tôi cảm thấy hối tiếc nhất. Không đợi anh đáp, tôi quay người bước đi. Thang máy đóng lại sau lưng tôi, như khép lại một chương đời dài đằng đẵng. Tôi trở về căn hộ mới, nơi không còn bóng dáng của Kỳ Dương. Đêm ấy, tôi ngồi bên cửa sổ, nhìn ánh đèn đường lấp lánh bên dưới. Tôi không khóc, nhưng lòng tôi trống rỗng. Tôi đã dành cả thanh xuân để yêu anh, để chờ đợi anh, nhưng cuối cùng, tôi chỉ nhận được một cái tên gọi nhầm vào một trái tim tan vỡ. Nhưng tôi biết, đây không phải là kết thúc. Tôi sẽ không để mình chìm trong nỗi đau này mãi mãi. Tôi sẽ đứng dậy, sẽ bước tiếp, dù con đường phía trước có mờ mịt đến đâu. Chương 4, tìm lại chính mình. Những ngày sau khi rời khỏi Kỳ Dương,
Tôi như người lạc lối trong một cơn mơ dài. Căn hộ mới của tôi nhỏ bé, yên tĩnh, nhưng mỗi góc phòng đều như nhắc tôi về những ngày tháng cũ. Những ngày tôi từng tỉ mỉ chọn từng món đồ cho căn nhà chung của chúng tôi, từng cẩn thận giặt bằng tay bộ drap tơ tằm chỉ vì Kỳ Dương thích cảm giác mềm mại ấy. Giờ đây, tất cả chỉ còn là dĩ vãng và tôi phải học cách sống một cuộc đời không có anh. Tôi trở lại công ty Thần Dương, nhưng mỗi bước chân trong tòa nhà ấy đều nặng nề. Những ánh mắt tò mò, những lời xì xầm sau lưng tôi không ngừng vang lên. Nghe nói Kỳ tổng chọn cô bạn gái cũ rồi, Lộc Lộ bị bỏ rơi đấy. Tội nghiệp cô ấy, bao năm ở bên anh ta mà cuối cùng lại thế này. Tôi cúi đầu, giả vờ không nghe thấy, nhưng trái tim tôi như bị bóp nghẹt. Tôi không muốn mình trở thành đối tượng để người khác thương hại. Một buổi sáng, trong phòng họp, không khí căng thẳng đến ngột ngạt. Trần Hàm Ấu bất ngờ xuất hiện, ngồi ở vị trí phó tổng, ánh mắt kiêu ngạo quét qua từng người. Cô ấy tuyên bố rằng công ty cần thay đổi, rằng chúng tôi lạc hậu và cần học hỏi những kinh nghiệm hiện đại từ nước ngoài. Lâm Lãng, với tính cách thẳng thắn, đứng bật dậy, giọng đầy mỉa mai, khi chúng tôi đổ mồ hôi xây dựng công ty, cô ở đâu? Giờ quay về đòi chỉ tay 5 ngón sao? Hàm Ấu không hề nao núng, cô ấy đáp lại bằng giọng lạnh lùng, người có năng lực thì phải ngồi ở vị trí xứng đáng. Nếu các anh không làm được, hãy nhường chỗ cho người khác. Tôi nhìn cô ấy, cô giữ giọng mình bình tĩnh, Trần Hàm Ấu, công ty này là công sức của tất cả chúng tôi, không phải sân khấu để cô biểu diễn. Cô có tư cách gì mà ra lệnh ở đây? Cô ấy cười khẩy, ánh mắt sắc bén như dao. Lộc Lộ, cô đúng là xuất hiện ở mọi nơi. Nhưng cô có biết cái tên Thần Dương này từ đâu mà ra không? Là từ họ Trần của tôi và tên Dương của Kỳ Dương. Cô làm việc ở đây bao năm, không thấy khó chịu sao? Lời nói ấy như một nhát dao đâm thẳng vào tim tôi. Tôi im lặng, không phải vì không có gì để đáp, mà vì tôi biết, dù có nói gì, cô ấy cũng đã thắng. Cô ấy không chỉ có Kỳ Dương, mà còn đang nắm trong tay cả thế giới mà tôi từng coi là của mình. Kỳ Dương ngồi ở đầu bàn, cuối cùng lên tiếng, giọng anh trầm nhưng đầy do dự. Hàm Ấu nói hơi thẳng thắn, nhưng cô ấy không sai. Công ty cần thay đổi để bắt kịp thị trường. Lời nói của anh như giọt nước tràn ly. Những người bạn đồng hành cùng chúng tôi từ những ngày đầu khởi nghiệp không thể chịu nổi. Một người đứng dậy, giọng đầy bức xúc, Kỳ Dương, năm đó chúng tôi từ bỏ cơ hội lương cao để theo anh, nhận 1.800 tệ một tháng, có khi còn không đủ tiền thuê nhà. Giờ công ty lớn mạnh, anh muốn chúng tôi nhường chỗ cho cô ta sao? Trần Hàm Ấu cắt ngang, giọng lạnh như băng, các anh có thể ở lại, nhưng Lộc Lộ thì phải đi. Tôi không thể chịu đựng cô ta cứ bám theo Kỳ Dương mãi được. Lâm Lãng đập bàn, chỉ thẳng vào Kỳ Dương, lão Kỳ, nói đi. Lộc Lộ đã ở bên mày bao năm, mày không thể để cô ấy bị đối xử thế này. Kỳ Dương kéo Hàm Ấu lại, cố giữ giọng bình tĩnh, Hàm Ấu, Lộc Lộ là cộng sự của anh, em đừng làm quá. Nhưng Hàm Ấu không dừng lại, cô ấy chỉ thẳng vào tôi, giọng đầy thách thức, Kỳ Dương, hôm nay anh phải chọn, là tôi hay là cô ta? Không khí trong phòng họp như đông cứng. Tôi đứng dậy, ánh mắt quét qua từng người. Tôi đã quá mệt mỏi với những lần bị đặt vào thế phải lựa chọn. Không cần anh ấy chọn, tôi nói, giọng kiên định. Kỳ Dương có thể từ bỏ tôi hôm nay, ngày mai anh ta cũng có thể từ bỏ các anh. Tôi sẽ nộp đơn từ chức. Ai muốn đi cùng tôi, cứ đến tìm. Tôi ném cây bút xuống bàn, sải bước ra khỏi phòng họp. Lâm Lãng vội chạy theo, anh đi với em. Một vài người khác nhìn nhau, rồi đứng dậy, bước theo tôi. Kỳ Dương gọi với theo, giọng đầy hoảng hốt, mọi người làm gì thế này? Nhưng không ai quay đầu. Tôi nộp đơn từ chức ngay chiều hôm đó. Kỳ Dương nhìn tôi, ánh mắt anh phức tạp, vừa trách móc vừa như van xin. Lộc Lộ, em cần gì phải tuyệt tình như vậy? Chúng ta bên nhau bao năm, chẳng lẽ chút tình nghĩa cũng không còn? Tôi cười nhạt, hỏi lại, tôi tuyệt tình? Kỳ Dương, anh có tư cách gì để nói câu đó? Không phải anh sa thải tôi, là tôi từ bỏ anh. Lời nói ấy như một nhát dao cuối cùng, cắt đứt mọi dây dưa giữa chúng tôi. Tôi rời công ty, mang theo những người bạn đồng hành và cả lòng kiêu hãnh mà tôi đã cố gắng giữ lại. Chúng tôi bắt đầu lại từ đầu, thành lập một công ty mới. Với kinh nghiệm, mối quan hệ và sự quyết tâm, chẳng mấy chốc công ty đã có những bước tiến vững chắc. Tôi lao vào công việc, như thể chỉ có công việc mới giúp tôi quên đi nỗi đau. Nhưng mỗi đêm, khi trở về căn hộ trống trải, ký ức về Kỳ Dương vẫn len lỏi vào tâm trí tôi, khiến tôi không thể ngủ yên. Trong khi đó, tôi nghe tin công ty Thần Dương bắt đầu gặp khó khăn. Trần Hàm Ấu đưa vào công ty một loạt người mới, nhưng họ chỉ giỏi lý thuyết, không hiểu thị trường trong nước. Cô ấy còn gây mất lòng khách hàng bằng thái độ kiêu ngạo, khiến nhiều hợp đồng lớn bị hủy. Lâm Lãng, trong một lần uống cà phê, không giấu được vẻ hả hê, Thần Dương thế này, sớm muộn cũng sụp. Hàm Ấu tưởng mình ở Mỹ về là giỏi hơn ai, hóa ra chỉ toàn phá hoại. Tôi không nói gì, chỉ lặng lẽ nhấp một ngụm cà phê. Tôi không vui khi thấy Thần Dương suy yếu, vì đó từng là giấc mơ của tôi và Kỳ Dương. Nhưng tôi cũng không còn muốn dính líu đến họ nữa. Rồi một ngày, tôi nhận được tin mẹ Kỳ nhập viện. Bà bị ngã trong một trận cãi vã với Hàm Ấu, đầu đập vào bàn, phải khâu mấy mũi và nằm liệt giường vì chấn động não. Tôi vội đến bệnh viện, lòng đầy lo lắng. Mẹ Kỳ luôn coi tôi như con gái, và dù tôi và Kỳ Dương đã chia tay, tôi không thể không quan tâm đến bà.
Trong phòng bệnh, tôi thấy Kỳ Dương ngồi bên giường mẹ, đôi mắt đỏ hoe, gương mặt tiều tụy. Anh nắm chặt tay mẹ, giọng khàn khàn, "Mới uống thuốc, mẹ ngủ rồi." Tôi gật đầu, không nói gì thêm. Không khí nặng nề bao trùm. Khi tôi định rời đi, Kỳ Dương gọi với theo, giọng anh run rẩy, "Lộc Lộ, em nói xem, có phải anh đã sai rồi không?" Tôi dừng bước, nhìn anh. Người đàn ông từng là cả thế giới của tôi giờ đây chỉ còn là một bóng hình xa lạ, đầy hối hận và đau đớn. "Đường là do anh chọn," tôi nói, giọng nhẹ nhưng kiên quyết. "Sai hay không, anh tự chịu." Tôi rời khỏi bệnh viện, lòng tôi nhẹ nhõm hơn tôi tưởng. Tôi nhận ra, tôi không còn oán giận Kỳ Dương nữa. Anh đã chọn con đường của mình và tôi cũng đang đi trên con đường của tôi. Vài tuần sau, Kỳ Dương gọi điện cho tôi. Giọng anh trong điện thoại mệt mỏi, gần như cầu xin, "Lộc Lộ, em quay lại đi, được không? Anh đã chia tay với Hàm Ấu." Tôi siết chặt điện thoại, một thoáng dao động lướt qua lòng tôi. Có những đêm tôi từng mơ rằng anh sẽ quay về, xin lỗi và nói rằng anh không thể sống thiếu tôi. Nhưng giờ đây, khi giấc mơ ấy thành hiện thực, tôi chỉ thấy mệt mỏi. "Kỳ Dương," tôi nói, giọng lạnh lùng, "tất cả đã kết thúc rồi." Tôi cúp máy, chặn số của anh và quay lại với công việc. Công ty của chúng tôi ngày càng phát triển, đơn hàng đổ về như thác. Lâm Lãng cười lớn, "Thần Dương rối như canh hẹ, khách hàng chạy sang chỗ chúng ta hết. Lộc Lộ, em đúng là ngôi sao sáng." Tôi mỉm cười, nhưng trong lòng vẫn có chút tiếc nuối. Thần Dương từng là giấc mơ của tôi, nhưng giờ đây, tôi đang xây dựng một giấc mơ mới, một giấc mơ thuộc về chính tôi. Đêm giao thừa, tôi về nhà thăm bố mẹ. Khi bước xuống lầu, tôi vô tình chạm mặt Kỳ Dương và Trần Hàm Ấu. Họ đứng đó, tay trong tay, như thể chưa từng có những vết rạn nứt. Tôi lặng lẽ lướt qua, không nói một lời. Nhưng khi mẹ Kỳ mở cửa, nhìn thấy Hàm Ấu, bà chỉ lạnh lùng quay vào nhà, không đáp lại lời chào của cô ấy. Sắc mặt Hàm Ấu cứng đờ, còn tôi chỉ mỉm cười nhẹ, bước lên lầu. Tối hôm đó, nhà Kỳ Dương náo loạn, tiếng cãi vã, tiếng đồ đạc vỡ vụn vang lên. Tôi nghe mẹ kể lại, Hàm Ấu và mẹ Kỳ xảy ra mâu thuẫn lớn, dẫn đến vụ tai nạn khiến bà nhập viện. Kỳ Dương, trong cơn tức giận, đã nặng lời với Hàm Ấu, nhưng cô ấy không chịu thua, hét lên rằng anh không thể quên tôi. Tôi đứng bên cửa sổ, nhìn ánh đèn đường lấp lánh. Tôi không còn muốn dính líu đến họ nữa. Tôi đã tìm lại chính mình và con đường phía trước đang chờ tôi bước tiếp. Chương 5, ánh đèn rực rỡ. Những tháng ngày sau khi chặn số Kỳ Dương, tôi như bước vào một thế giới mới. Công ty của chúng tôi ngày càng lớn mạnh, những đơn hàng liên tục đổ về và những nụ cười rạng rỡ của đồng nghiệp như xua tan đi cái lạnh giá trong lòng tôi. Tôi không còn nhìn lại quá khứ với nỗi đau nữa, mà thay vào đó, tôi bắt đầu học cách yêu thương chính mình. Nhưng số phận, như một trò đùa, luôn biết cách mang quá khứ quay lại, thử thách lòng kiên định của tôi. Mùa hè năm ấy, giữa cái nóng oi ả của tháng 7, một tin tức bất ngờ lan truyền khắp thành phố. Trần Hàm Ấu, sau những lần làm hòa rồi lại chia tay với Kỳ Dương, đã không thể chịu nổi áp lực từ những biến cố liên tiếp. Trong một lần hẹn gặp Kỳ Dương để nói chuyện, cô ấy mất kiểm soát, lái xe lao thẳng vào vách đá. May mắn thay, cả hai đều sống sót, nhưng cái giá phải trả không hề nhỏ. Hàm Ấu bị dập nát hai chân, phải ngồi xe lăn, còn Kỳ Dương chịu một chấn thương nghiêm trọng, khiến anh không còn giữ được phong độ của một người đàn ông từng kiêu hãnh. Tin tức ấy như một cơn sóng lớn, cuốn trôi mọi lời bàn tán trong công ty. Lâm Lãng, khi kể lại câu chuyện, không giấu được vẻ bàng hoàng, "Lộc Lộ, cô ta thật sự mất kiểm soát rồi." Còn Kỳ Dương, anh ta không biết có vượt qua được cú sốc này không? Tôi chỉ gật đầu, không nói gì. Trong lòng tôi, một cảm giác khó tả dâng lên, không phải niềm vui, cũng không hẳn là đau lòng, mà là sự trống rỗng. Người đàn ông tôi từng yêu cả thanh xuân giờ đây chỉ còn là một cái tên xa lạ, bị số phận trừng phạt theo cách không ai ngờ tới. Tôi quyết định đến bệnh viện thăm Kỳ Dương, không phải vì còn tình cảm, mà vì tôi muốn đối mặt với anh lần cuối, để khép lại hoàn toàn chương đời ấy. Khi bước vào phòng bệnh, tôi gần như không nhận ra anh. Kỳ Dương, người từng rực rỡ như ánh mặt trời, giờ đây gầy gò, tiều tụy, đôi mắt trũng sâu, không còn chút ánh sáng. Anh ngồi bên giường, ánh nắng chiếu qua cửa sổ, nhưng chỉ làm nổi bật vẻ mệt mỏi trên gương mặt anh. "Lộc Lộ," anh gọi tên tôi, giọng khàn khàn, yếu ớt, "Em đến rồi." Tôi đứng ở cửa, không bước vào, chỉ nhẹ nhàng hỏi, "Anh ổn chứ?" Anh cười nhạt, nhưng nụ cười ấy đầy cay đắng. "Em thấy anh thế này, có giống ổn không?" Tôi im lặng. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy Trần Hàm Ấu được đẩy vào phòng trên xe lăn. Gương mặt cô ấy vẫn xinh đẹp, nhưng ánh mắt không còn kiêu ngạo như trước. Thay vào đó là sự oán hận và tuyệt vọng. Cô ấy nhìn Kỳ Dương, rồi nhìn tôi, giọng khàn khàn vang lên, "Kỳ Dương, đây là cái giá anh phải trả vì dám bỏ rơi tôi. Giờ anh chẳng còn gì, để xem cô ta còn muốn anh nữa không." Kỳ Dương run lên, ánh mắt anh bùng cháy sự giận dữ. Anh đứng bật dậy, như muốn lao tới, nhưng các y tá vội ngăn lại. "Hàm Ấu, đủ rồi." Anh hét lên, giọng lạc đi. "Tất cả là do em gây ra. Em đã hủy hoại mọi thứ." Trần Hàm Ấu cười lớn, tiếng cười vang vọng như một cơn điên. "Hủy hoại? Là anh đã hủy hoại tôi trước. Anh chưa bao giờ quên cô ta, đúng không? Anh nghĩ tôi không biết sao?" Tôi đứng đó,
chứng kiến hai con người từng yêu nhau điên cuồng giờ đây chỉ còn lại sự thù hận. Tình yêu của họ từng rực rỡ như pháo hoa, giờ đã cháy thành tro tàn. Tôi không nói gì, chỉ lặng lẽ quay người rời đi. Khi bước ra khỏi phòng bệnh, ánh nắng mùa hè chói chang chiếu lên mặt tôi, nhưng lòng tôi lại nhẹ nhõm lạ thường. Tôi biết, lần này, tôi thực sự đã buông bỏ. Trong khi đó, công ty Thần Dương ngày càng lún sâu vào khủng hoảng. Những quyết định sai lầm của Trần Hàm Ấu cùng với đội ngũ thiếu kinh nghiệm mà cô ấy đưa vào, khiến khách hàng lần lượt rời đi. Công ty của chúng tôi như một ngôi sao mới, nhanh chóng chiếm lĩnh thị trường. Một ngày, Lâm Lãng bước vào văn phòng, nụ cười rạng rỡ, lộc lộ, em đoán xem. Chúng ta vừa nhận được hợp đồng lớn nhất từ trước đến nay, khách hàng cũ của Thần Dương đấy. Họ nói không thể chịu nổi kiểu làm việc kiêu ngạo của Hàm Ấu. Tôi mỉm cười, nhưng trong lòng không có chút hả hê. Thần Dương từng là giấc mơ của tôi, nhưng giờ đây, giấc mơ ấy đã thuộc về người khác. Và tôi đang xây dựng một giấc mơ mới, lớn hơn, rực rỡ hơn. Cuối năm ấy, chúng tôi chính thức mua lại Thần Dương. Khi ký vào hợp đồng, tôi nhìn cái tên Thần Dương trên giấy, lòng chợt dâng lên một cảm giác khó tả. Cái tên ấy từng là biểu tượng tình yêu của Kỳ Dương và Trần Hàm Ấu, giờ đây thuộc về tôi. Nhưng tôi không cảm thấy chiến thắng, chỉ thấy nhẹ nhõm. Tôi đã đi qua những ngày tháng đau khổ nhất, và giờ đây, tôi đứng đây, mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Buổi tiệc cuối năm của công ty diễn ra trong không khí rộn ràng. Những ly rượu chạm nhau, ánh sáng hổ phách lấp lánh dưới ánh đèn. Lâm Lãng nâng ly, cười lớn, lộc lộ, em là ngôi sao của chúng ta. Nhờ em, công ty mới có ngày hôm nay. Mọi người vỗ tay, tiếng cười vang lên như những nốt nhạc vui tươi. Tôi đứng dậy, nâng ly rượu, giọng tôi rõ ràng nhưng không giấu được cảm xúc, cảm ơn mọi người đã cùng tôi đi qua những ngày khó khăn. Năm qua, chúng ta đã vấp ngã, nhưng cũng đã đứng dậy. Tương lai, chúng ta sẽ còn tiến xa hơn, làm nên những điều lớn lao hơn. Lâm Lãng chen vào, giọng hào sảng, lớn mạnh hơn, thành công hơn. Làm tới đi. Tiếng ly rượu chạm nhau vang lên lanh canh, ánh sáng phản chiếu như những vì sao nhỏ. Tôi ngửa cổ uống cạn ly rượu, vị cay nồng trôi xuống cổ họng, như thiêu đốt mọi oán hận, đau thương của quá khứ. Tôi nhìn ra cửa sổ, ánh đèn đường lấp lánh như những giấc mơ mới đang chờ tôi phía trước. Kỳ Dương, Trần Hàm Ấu và cả những năm tháng thanh xuân của tôi, giờ đây chỉ còn là một trang sách đã khép lại. Tôi từng nghĩ rằng mất anh là mất đi cả thế giới, nhưng giờ tôi nhận ra, thế giới của tôi không nằm trong tay ai khác, mà nằm trong chính trái tim tôi. Tôi mỉm cười, bước ra khỏi phòng tiệc, ánh đèn đường chiếu sáng con đường phía trước. Quá khứ đã qua và tương lai rực rỡ như ánh đèn đang chờ tôi chạm tới. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, ngọn gió mới. Sau buổi tiệc cuối năm rực rỡ ánh đèn, tôi dần quen với nhịp sống mới, một cuộc sống không còn bóng dáng Kỳ Dương hay những ký ức đau thương. Công ty của chúng tôi tiếp tục phát triển, trở thành một cái tên nổi bật trong ngành. Những ngày bận rộn, những cuộc họp kéo dài và những nụ cười của đồng nghiệp như tiếp thêm cho tôi sức mạnh để bước tiếp. Nhưng trong sâu thẳm, tôi biết mình vẫn đang tìm kiếm một điều gì đó, không phải để lấp đầy khoảng trống của quá khứ, mà để làm trọn vẹn chính bản thân mình. Một buổi chiều mùa thu, khi ánh nắng vàng nhạt trải dài trên con đường dẫn vào công viên gần công ty, tôi quyết định rời văn phòng sớm để tận hưởng chút không khí trong lành. Tôi ngồi trên băng ghế gỗ, tay cầm một ly cà phê nóng, lặng ngắm những chiếc lá vàng rơi lả tả. Gió thu nhẹ nhàng lùa qua, mang theo hương thơm của cỏ cây, khiến lòng tôi dịu lại. Đã lâu rồi, tôi không có những khoảnh khắc bình yên như thế này. Đúng lúc ấy, một giọng nói trầm ấm vang lên bên cạnh, "Cho tôi ngồi đây được không? Hôm nay công viên đông quá." Tôi ngẩng đầu, bắt gặp một người đàn ông cao lớn, mặc áo sơ mi trắng giản dị, đôi mắt sáng và nụ cười thân thiện. Anh ta cầm một cuốn sách dày cộp, bìa sách đã hơi sờn, như thể được đọc đi đọc lại nhiều lần. Tôi gật đầu, mỉm cười nhẹ, "Mời anh." Anh ngồi xuống, cách tôi một khoảng vừa đủ để không làm tôi khó chịu. "Tôi thấy cô hay ngồi đây," anh nói, giọng tự nhiên như thể chúng tôi đã quen nhau lâu rồi. "Cứ mỗi chiều thứ sáu, cô lại ra đây, cầm ly cà phê, ngắm lá rơi. Có phải cô đang tìm cảm hứng gì không?" Tôi hơi bất ngờ, không ngờ có người để ý đến thói quen nhỏ bé của mình. "Chỉ là muốn nghỉ ngơi một chút thôi," tôi đáp, giọng nhẹ nhàng. "Công việc bận rộn, đôi khi cần một góc yên tĩnh để thở." Anh cười, nụ cười ấm áp như ánh nắng mùa thu. "Tôi hiểu, tôi cũng thế. Tôi là Minh Hạo, làm ở công ty đối diện. Thỉnh thoảng ra đây đọc sách, thấy cô vài lần nên hơi tò mò." Tôi bật cười, lần đầu tiên sau bao lâu cảm thấy lòng mình nhẹ nhõm khi trò chuyện với một người lạ. "Tôi là Lộc Lộ, tò mò gì chứ? Chỉ là một người thích ngắm lá rơi thôi mà." Minh Hạo nghiêng đầu, ánh mắt lấp lánh, ngắm lá rơi cũng là một nghệ thuật. Không phải ai cũng biết cách tìm niềm vui trong những điều giản dị như thế. Cuộc trò chuyện của chúng tôi bắt đầu từ đó, tự nhiên như dòng chảy của một con suối nhỏ. Anh kể về công việc của mình, một nhà thiết kế giao diện, đam mê sáng tạo và yêu thích những cuốn sách kinh điển. Tôi kể về hành trình của mình, không đi sâu vào những nỗi đau, chỉ chia sẻ về những ngày tháng bận rộn và giấc mơ đưa công ty vươn xa hơn. Minh Hạo lắng nghe, không phán xét, không ngắt lời, chỉ gật đầu và mỉm cười, như thể anh thực sự hiểu những gì tôi đang trải qua. Những buổi chiều thứ sáu sau đó, chúng tôi thường gặp nhau ở băng ghế gỗ quen thuộc. Minh Hạo luôn mang theo một cuốn sách, còn tôi mang theo ly cà phê.
Chúng tôi nói về đủ thứ trên đời, từ những bộ phim cũ, những bài hát gợi nhớ tuổi thơ, đến những ước mơ chưa từng nói ra với ai. Anh không bao giờ hỏi về quá khứ của tôi, cũng không cố gắng đào sâu vào những góc khuất. Anh chỉ ở đó, như một ngọn gió mới, nhẹ nhàng nhưng đủ để xua tan những đám mây u ám trong lòng tôi. Một ngày, khi ánh hoàng hôn nhuộm đỏ cả công viên, Minh Hạo đưa tôi một chiếc hộp nhỏ, bên trong là một chiếc vòng tay làm từ gỗ, khắc hình một chiếc lá nhỏ xinh. Tôi tự làm đấy, anh nói, gương mặt thoáng chút ngượng ngùng. Tôi thấy cô thích lá rơi, nên nghĩ cái này hợp với cô. Tôi cầm chiếc vòng, lòng chợt ấm áp lạ thường. Cảm ơn anh, tôi nói, giọng khẽ run. Nó đẹp lắm. Anh cười, ánh mắt dịu dàng, lộc lộ, cô xứng đáng với những điều đẹp đẽ. Đừng để bất kỳ cơn gió nào từ quá khứ làm cô quên điều đó. Tôi đeo chiếc vòng lên tay, cảm nhận sự mộc mạc của gỗ chạm vào da. Khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra mình không còn sợ hãi khi mở lòng nữa. Minh Hạo không hứa hẹn sẽ cho tôi cả thế giới, nhưng anh mang đến một cảm giác bình yên mà tôi đã tìm kiếm bấy lâu. Mùa đông năm đó, công ty của chúng tôi tổ chức một buổi triển lãm lớn, nơi tôi đứng trên sân khấu, tự tin trình bày về những thành tựu mà đội ngũ đã đạt được. Dưới khán đài, Minh Hạo ngồi đó, lặng lẽ vỗ tay, ánh mắt anh sáng lên niềm tự hào. Khi buổi triển lãm kết thúc, anh bước đến, đưa tôi một bó hoa nhỏ. Cô làm tốt lắm, anh nói, giọng chân thành. Tôi tự hào về cô. Tôi mỉm cười, lần đầu tiên sau bao năm cảm thấy trái tim mình thực sự đập vì niềm vui. Cảm ơn anh, Minh Hạo. Có lẽ tôi cũng đang học cách tự hào về chính mình. Đêm ấy, tôi đứng bên cửa sổ, nhìn ánh đèn đường lấp lánh. Chiếc vòng tay gỗ trên cổ tay khẽ lay động, như nhắc tôi về những ngày mới đang đến. Kỳ Dương, Trần Hàm Ấu và cả những vết thương cũ giờ đây chỉ còn là một cơn gió thoảng qua. Tôi đã tìm thấy ánh sáng của riêng mình, và lần này tôi sẽ không để nó vụt mất. Tôi ngẩng đầu, hít một hơi thật sâu. Gió mùa đông lạnh buốt, nhưng trong lòng tôi, một ngọn lửa ấm áp đang cháy. Con đường phía trước vẫn còn dài, nhưng tôi biết tôi sẽ không đi một mình nữa. Toàn Văn Hoàn, câu chuyện bước qua gió lạnh đến đây là khép lại, nhưng hành trình của Lộc Lộ đã để lại trong chúng ta một thông điệp. Dù gió lạnh có thổi qua, bạn vẫn có thể đứng dậy và bước tiếp, rực rỡ hơn bao giờ hết. Các bạn có đồng cảm với nỗi đau của Lộc Lộ? Hay bạn đã từng bước qua những cơn gió lạnh trong đời mình? Hãy để lại bình luận chia sẻ cảm nhận của bạn nhé. Đừng quên nhấn like, subscribe và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện ngôn tình đẫm lệ tiếp theo trên kể chuyện đêm khuya của Gina kể chuyện. Hẹn gặp lại các bạn trong những đêm trăng sáng tiếp theo. Ngủ ngon và mơ những giấc mơ đẹp nhé.